ai hay trong một tách trà có hồ sen ngát mượt mà dâng hương. Ai hay trong gió ngàn phương đã mang hơi thở trùng dương xanh ngời. Tay em cầm mảnh giấy rời, nhìn sâu chiếc lá trên đồi nằm im. Ai hay trong một cánh chim chở theo nỗi nhớ trái tim xa nhà. Hữu thân giữa chốn ta bà là vương bóng dáng hằng xa luân hồi. Ngửa bàn tay dưới mặt trời lặng nhìn hồi ngộ bao đời xa xôi. Nên người nào có xa tôi và thế giới chẳng rời xa nhau. Khi người mang vết thương sâu, hồn tôi lân mẫn nguyện đau vì người. Khi người nở một nụ cười, bàn chân tôi bước thảnh thơi nhịp cùng. Ai hay một trái tim nồng mở ra ôm được muôn lòng thế gian.